Chào mừng các bạn đến với hành trình khám phá những bí ẩn vĩ đại của tự nhiên cùng Sang. Thế giới quanh ta luôn ẩn chứa những hiện tượng kỳ lạ, từ những đám mây hình địa bay đến những ánh sáng ma quái trên bầu trời đêm. Dù khoa học đã tiến xa, vẫn còn vô số câu hỏi chưa có lời giải đáp trọn vẹn. Hôm nay, hãy cùng Sang khám phá những hiện tượng tự nhiên kỳ lạ nhất hành tinh, nơi mà mỗi bí ẩn là một thách thức cho trí tưởng tượng và tri thức của con người. Hãy bắt đầu hành trình ngay bây giờ. Mở đầu là đám mây hình thấu kính, những chiếc đĩa bay lơ lửng trên bầu trời khiến nhiều người lầm tưởng về UFO. Chúng hình thành khi không khí ấm bị đẩy lên qua các dãy núi, tạo ra sóng không khí đúng và ngưng tụ thành mây có hình dạng độc đáo. Điều bí ẩn là chúng có thể giữ nguyên hình dạng hàng giờ, bất chấp gió mạnh, một thách thức lớn cho các mô hình khí tượng hiện tại. Đám mây thấu kính là minh chứng rằng ngay cả những hiện tượng tưởng chừng đơn giản cũng có thể ẩn chứa những câu đố khoa học phức tạp. Đến Na Uy, thung lũng Hessdalen nổi tiếng với những quả cầu ánh sáng bí ẩn, Den Hessdalen. Những ánh sáng này không chỉ là một hiện tượng tự nhiên đơn thuần mà còn là một bí ẩn khoa học chưa có lời giải đáp. Từ những năm 1980, người dân địa phương và du khách đã chứng kiến những quả cầu ánh sáng này xuất hiện trên bầu trời đêm, tạo nên một cảnh tượng kỳ diệu và đầy mê hoặc. Những ánh sáng này lơ lửng, di chuyển kỳ lạ trên bầu trời đêm, đôi khi biến mất đột ngột, khiến các nhà khoa học đau đầu suốt nhiều thập kỷ. Chúng có thể xuất hiện dưới nhiều hình dạng và màu sắc khác nhau, từ những quả cầu sáng trắng đến những đốm sáng màu đỏ hoặc xanh. Một số người thậm chí còn mô tả chúng như những chiếc đèn lồng bay lơ lửng trong không trung. Dù đã lắp đặt trạm quan sát và ghi nhận hiện tượng vật lý thực sự, nguồn gốc của chúng vẫn chưa rõ ràng. Các nhà khoa học đã sử dụng nhiều thiết bị hiện đại để theo dõi và ghi lại hiện tượng này, nhưng vẫn chưa thể đưa ra một lời giải thích thuyết phục. Một số giả thuyết cho rằng ánh sáng này có thể liên quan đến hoạt động địa chất hoặc từ trường của trái đất. Giả thuyết nổi bật cho rằng địa chất đặc biệt của thung lũng tạo ra dòng điện, ion hóa không khí và sinh ra các quả cầu plasma. Thung lũng Hessdalen nằm trên một khu vực có nhiều khoáng sản và kim loại, có thể tạo ra các phản ứng hóa học phức tạp khi tiếp xúc với nước ngầm. Những phản ứng này có thể tạo ra các quả cầu plasma phát sáng và bay lơ lửng trong không khí. Tuy nhiên, chưa ai giải thích được vì sao chúng di chuyển có chủ đích như vậy. Một số người cho rằng ánh sáng này có thể là kết quả của các hiện tượng tự nhiên chưa được hiểu rõ, trong khi những người khác tin rằng chúng có thể là dấu hiệu của sự sống ngoài hành tinh. Dù là gì đi nữa, những quả cầu ánh sáng này vẫn tiếp tục thu hút sự chú ý của các nhà khoa học và những người yêu thích hiện tượng kỳ bí. Den Hessdalen vẫn là một trong những bí ẩn lớn nhất của vật lý hiện đại. Chúng không chỉ là một hiện tượng tự nhiên đẹp mắt mà còn là một thách thức đối với khoa học. Mỗi lần xuất hiện, chúng lại mang đến những câu hỏi mới và thách thức những hiểu biết hiện tại của chúng ta về thế giới tự nhiên. Liệu chúng ta có thể giải mã được bí ẩn này trong tương lai? Chỉ có thời gian mới trả lời được. Nhưng cho đến lúc đó, Den Hessdalen vẫn sẽ tiếp tục là một trong những hiện tượng kỳ bí và hấp dẫn nhất trên hành tinh của chúng ta. Ẩn sâu trong lòng thung lũng chết, California, có một hiện tượng kỳ lạ đã khiến các nhà khoa học và du khách bối rối suốt nhiều thập kỷ. Trên mặt hồ khô khan Racetrack Playa, những tảng đá nặng hàng trăm kg dường như có thể tự mình di chuyển, để lại những vết dài ngoằn ngoèo phía sau trên nền đất nứt nẻ. Xin tưởng này không chỉ gây tò mò mà còn thách thức trí tưởng tượng của con người, bởi không ai từng tận mắt chứng kiến khoảnh khắc những tảng đá ấy chuyển động. Những vết dài này kéo lê trên mặt đất, đôi khi thẳng tắp, đôi khi lại uốn lượn như thế những tảng đá đang tham gia một cuộc dạo chơi bí ẩn giữa sa mạc hoang vắng. Điều kỳ lạ là, dù có hàng trăm tảng đá với dấu vết di chuyển rõ ràng, chưa ai từng bắt gặp chúng đang thực sự chuyển động. Mọi thứ diễn ra trong im lặng tuyệt đối, không một dấu hiệu báo trước, không một âm thanh nào vang lên giữa không gian tĩnh lặng của thung lũng chết. Các vết đi của đá rất đa dạng, có những vết song song, có vết lại cắt ngang nhau, thậm chí có những tảng đá đổi hướng bất ngờ như thể chúng có ý chí riêng. Điều này càng làm tăng thêm sự bí ẩn, khiến nhiều người đặt ra vô số giả thuyết về nguyên nhân thực sự đằng sau hiện tượng này. Ban đầu, nhiều người cho rằng gió mạnh là thủ phạm, nhưng thực tế, những cơn gió ở đây dù dữ dội đến đâu cũng không đủ sức đẩy những tảng đá nặng như vậy đi xa hàng chục mét. Hơn nữa, các vết đi không hề động nhất, loại bỏ khả năng chỉ có một yếu tố đơn giản như gió. Sự tò mò thôi thúc các nhà khoa học đến đây, mang theo thiết bị ghi hình, cảm biến và cả sự kiên nhẫn. Họ dành nhiều năm để quan sát, ghi lại từng thay đổi nhỏ nhất trên mặt họ khô cằn này, hy vọng sẽ giải mã được bí ẩn kéo dài hàng thập kỷ. Cuối cùng, vào năm 2014, một nhóm nghiên cứu đã may mắn ghi lại được hiện tượng hiếm hoi này. Họ phát hiện rằng vào những đêm mùa đông lạnh giá, một lớp nước mỏng phủ lên mặt hồ, sau đó đóng băng thành một lớp băng mỏng trong suốt như pha lê.
Khi mặt trời lên, lớp băng bắt đầu nứt vỡ thành từng mảng lớn. Những cơn gió nhẹ thổi qua, đẩy các tảng băng trôi dắt trên mặt hồ. Khi các tảng băng này va vào những hòn đá, chúng truyền lực, khiến đá trượt đi trên lớp bùn mềm phía dưới. Quá trình này diễn ra rất chậm, có khi chỉ vài cm mỗi phút, nhưng đủ để tạo nên những vết dài hàng chục mét. Khi băng tan hết, chỉ còn lại dấu vết ngoằn ngoèo của những tảng đá như minh chứng cho một cuộc hành trình thầm lặng. Sự kết hợp hoàn hảo giữa nước, băng, gió và bề mặt đặc biệt của Racetrack Playa đã tạo nên cuộc dạo chơi thầm lặng của những tảng đá. Không cần đến sức mạnh phi thường hay phép màu, chỉ những yếu tố tự nhiên bình dị cũng đủ tạo nên một trong những bí ẩn hấp dẫn nhất của tự nhiên. Dù bí ẩn đã được giải đáp phần nào, cảm giác kỳ diệu vẫn còn nguyên vẹn. Các nhà khoa học vẫn tiếp tục nghiên cứu để hiểu rõ hơn về điều kiện lý tưởng cho hiện tượng này. Và mỗi năm, Racetrack Playa lại thu hút thêm nhiều người đến chiêm ngưỡng và suy ngẫm về sự kỳ diệu của tự nhiên. Khi hoàng hôn buông xuống, những tảng đá nằm im lìm trên nền đất nứt nẻ, như những nhân chứng thầm lặng cho một bí ẩn đã kéo dài hàng thế kỷ. Hiện tượng ấy khiến bất cứ ai cũng phải dừng lại, lặng ngầm và tự hỏi về những điều kỳ diệu vẫn còn ẩn giấu trong thế giới quanh ta. Đôi khi, những điều phi thường lại đến từ những điều kiện rất bình thường. Chính sự kết hợp giản dị của nước, gió, băng và thời gian đã tạo nên một trong những hiện tượng tự nhiên kỳ lạ nhất hành tinh, nhắc nhở chúng ta rằng thiên nhiên luôn ẩn chứa những điều bất ngờ chỉ cho con người khám phá. Trên khắp thế giới, hàng ngàn người nghe thấy một âm thanh trầm bí ẩn gọi là the hum, tiếng ù tai không rõ nguồn gốc. The hum xuất hiện ở nhiều nơi, từ thành phố đến vùng quê, và chỉ một số người có thể nghe thấy. Các giả thuyết trải dài từ nguồn công nghiệp, sóng hạ âm tự nhiên đến tín hiệu quân sự, nhưng chưa có lời giải thích nào thuyết phục. Thậm chí, có ý kiến cho rằng đây là hiện tượng sinh học hoặc ảo giác thính giác hàng loạt. The hum vẫn là một bí ẩn âm thanh ám ảnh, thách thức các nhà khoa học trên toàn cầu. Tưởng tượng một ngày trời mưa, cá, ếch, thậm chí là nhèn. Hiện tượng mưa động vật đã được ghi nhận ở nhiều nơi trên thế giới. Giả thuyết phổ biến nhất là vòi rộng nước hút các sinh vật nhỏ lên không trung rồi thả xuống nơi khác. Tuy nhiên, vẫn còn nhiều điểm chưa rõ tại sao chỉ một loài và làm sao chúng sống sót sau hành trình khắc nghiệt. Cơn mưa động vật là minh chứng cho sức mạnh khó lường và bí ẩn của thiên nhiên. Sa mạc Namibia nổi bật với hàng triệu vòng tròn đất trong, những vòng tròn tiên bí ẩn. Hai giả thuyết chính, mồi cát ăn rễ cổ tạo khoảng trống giữ nước, hoặc thực vật từ tổ chức cạnh tranh nguồn nước khan hiếm. Cả hai đều có bằng chứng, nhưng chưa ai khẳng định được nguyên nhân chính xác. Có thể cả hai cơ chế cùng tồn tại hoặc còn một yếu tố bí ẩn khác. Những vòng tròn này là minh chứng cho sự phức tạp và trật tự kỳ lạ của hệ sinh thái khắc nghiệt. Sa mạc cũng có thể là nơi ẩn chứa những bí ẩn đẹp đẽ nhất. Sét hòn, những quả cầu lửa phát sáng, là một trong những hiện tượng tự nhiên kỳ lạ và bí ẩn nhất từng được con người ghi nhận. Những quả cầu này thường xuất hiện bất ngờ, phát ra ánh sáng rực rỡ, lơ lửng trong không khí như những linh hồn ma quái, khiến bất cứ ai chứng kiến cũng không khỏi kinh ngạc và sợ hãi. Từ những vùng quê yên bình cho đến các thành phố hiện đại, sét hòn đã được mô tả trong nhiều nền văn hóa khác nhau, với vô số câu chuyện truyền miệng và ghi chép lịch sử về sự xuất hiện của chúng. Những quả cầu lửa này lơ lửng và di chuyển kỳ lạ trong không khí, có thể thay đổi hướng đột ngột, bay sát mặt đất hoặc lơ lửng trên cao, đôi khi phát ra tiếng kêu la hoặc để lại mùi hăng khó chịu. Sự xuất hiện của sét hòn đã làm say mê và hoang mang nhân loại suốt hàng ngàn năm, bởi không ai có thể dự đoán được khi nào và ở đâu chúng sẽ xuất hiện. Nhiều người từng tận mắt chứng kiến đã mô tả cảm giác vừa sợ hãi vừa tò mò khi nhìn thấy một quả cầu lửa phát sáng lặng lẽ trôi qua trước mặt mình. Một trong những đặc điểm kỳ lạ nhất của sét hòn là khả năng xuyên qua tường, cửa kính, thậm chí cả kim loại mà không để lại dấu vết rõ ràng. Chúng có thể tồn tại từ vài giây đến vài phút, xuất hiện cả trong những cơn giông bão dữ dội lẫn khi trời quang mây tanh. Đã có những báo cáo về việc sét hòn bay vào trong nhà, lơ lửng giữa phòng rồi biến mất không dấu vết, hoặc phát nổ gây thiệt hại cho đồ vật xung quanh. Các nhà khoa học đã đưa ra nhiều giả thuyết để giải thích hiện tượng này. Một giả thuyết nổi bật cho rằng, khi tia sét đánh xuống đất, năng lượng cực lớn của nó làm bốc hơi silicon trong đất, tạo ra các phản ứng hóa học đặc biệt. Quá trình này tạo ra các hạt nano phát sáng khi tiếp xúc với oxy trong không khí, hình thành nên những quả cầu lửa nhỏ bé nhưng cực kỳ rực rỡ. Những hạt nano này có thể kết tụ lại với nhau, tạo thành một khối cầu phát sáng, di chuyển tự do trong không gian nhỏ các dòng khí nóng và điện trường xung quanh. Một số nghiên cứu thực nghiệm đã ghi nhận sự hiện diện của silicon trong các mẫu đất lấy sau khi xảy ra hiện tượng sét hòn.
Các nhà khoa học cũng phát hiện ra rằng khi mô phỏng các điều kiện tương tự trong phòng thí nghiệm có thể tạo ra những quả cầu lửa nhỏ giống với sét hòn ngoài tự nhiên. Ngoài silicon, các nguyên tố như sắt và canxi cũng được tìm thấy trong thành phần của sét hòn, góp phần tạo nên màu sắc và tính chất đặc biệt của hiện tượng này. Tuy nhiên, tỷ lệ và vai trò của từng nguyên tố vẫn còn là chủ đề tranh cãi trong giới khoa học. Dù đã có nhiều tiến bộ trong nghiên cứu, nhưng các bằng chứng hiện tại vẫn chưa đủ để giải thích hoàn toàn hiện tượng sét hòn. Nhiều câu hỏi vẫn còn bổ ngỡ. Tại sao sét hòn lại có thể xuyên qua vật thể rắn mà không bị phá hủy? Điều gì quyết định thời gian tồn tại và kích thước của chúng? Và liệu có những yếu tố môi trường đặc biệt nào thúc đẩy sự hình thành của hiện tượng này hay không? Sét hòn vẫn là một trong những bí ẩn lớn nhất của vật lý plasma hiện đại. Dù đã có nhiều giả thuyết và thí nghiệm, nhưng chưa có lời giải thích nào được cộng đồng khoa học chấp nhận rộng rãi. Hiện tượng này không chỉ thách thức trí tưởng tượng của con người, mà còn mở ra những hướng nghiên cứu mới về năng lượng, vật chất và các quá trình tự nhiên phức tạp. Đôi khi, những quả cầu lửa ma quái này nhắc nhở chúng ta rằng thiên nhiên vẫn còn nhiều điều vượt ngoài hiểu biết của con người. Sét hòn không chỉ là một hiện tượng vật lý, mà còn là biểu tượng cho sự kỳ diệu và bí ẩn của thế giới tự nhiên, nơi mà mỗi lần quan sát, chúng ta lại càng nhận ra mình còn quá nhỏ bé trước những điều chưa thể lý giải. Chúng ta vừa khám phá 7 hiện tượng tự nhiên kỳ lạ mà khoa học vẫn chưa thể giải thích trọn vẹn. Mỗi bí ẩn là động lực để con người không ngừng tìm tòi, khám phá và vượt qua giới hạn hiểu biết. Có thể một ngày nào đó, chúng ta sẽ có câu trả lời, hoặc sẽ lại phát hiện ra những bí ẩn mới. Nếu bạn biết thêm hiện tượng nào thú vị, hãy chia sẻ ở phần bình luận nhé! Đừng quên like, share và subscribe để cùng Sang khám phá thêm nhiều điều kỳ diệu khác. Xin chào và hẹn gặp lại!